Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ thử thách ăn kẹo trộn điểm nha. Và cái chai này mình đã mở rồi, mình cần uống thôi. Ngon đấy. Cái này còn giúp bọn mình khỏe mình nữa. Mình nghĩ sẽ 9/10. Mình ăn cái bánh, bây giờ mình sẽ ăn bánh. Như bánh đây các bạn ạ. Mình sẽ ăn bánh này nha. Đây cài đã rồi mình ăn. Bóc bạn ạ. Mình bị rồi hay sao á. Này nha. Ôi trời ơi các bạn. Bánh này ngon. Ngon. Ngon đấy. Nhưng mà ăn nhiều cũng sâu răng. 5/10. Mình sẽ không ăn cái bánh này nữa vì nó quá ngọt. Mình sẽ cất. Nữa chắc nữa mình sẽ cho chị mình ăn. Đây này. Để hợp tiếp. Mình chặn kèo. Trụng điểm tiếp. Ngon. Chua chua. Không quá ngọt lắm. Ngon. Nhưng ăn hơi chín răng. Mà còn sâu răng nữa. 8/10. Mình sẽ mở miệng. Mà khoan. Mình thử thêm vài viên nữa nha. Viên màu nấu mình ăn rồi. Bây giờ mình ăn viên màu vàng hay chua. Chua. Này các bạn ăn chưa? Mình ăn rất là nhiều rồi. Cái này mình ăn cũng phải là bữa trước mình ăn 7 lần rồi. Lần này là lần thứ 8 đấy. Gạch nữa các bạn. Một yến luôn.
Này cũng giòn đấy chứ, ngon nữa. Cũng ngọt lắm. 10/10, 10/10. Ăn một cái nữa. Rất kẹo rồi các bạn ơi. À. Ngon. Nhưng mà hơi ngọt nha các bạn. Cái này ăn một răng đen không bị dị sâu răng. Thì ở từ 3 điểm 7/10. Mà video đến đây cũng là kết thúc. Chào các bạn, đến video sau.